Ở Sài Gòn nếu mà nói về mì udon thì không thiếu, hầu hết tại các nhà hàng Nhật đều có bán nhưng thường là chỉ được xem như một món ăn kèm cho thực đơn sushi là chính và nó cũng không được phổ biến như mì ramen với những cửa hàng chuyên biệt. Có thể nói là rất ít nơi thực sự chuyên về udon, đặc biệt là mì udon tươi và điều đó đã khiến cho phần đông mọi người nghĩ rằng udon chỉ là một loại mì ăn liền. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu tới các bạn một tiệm mì không phải là đầu tiên và cũng không chắc là duy nhất, nhưng họ đã khiến mình phải cất công trở lại tới 2 lần chỉ trong một tuần vì thèm. Trong đó có một lần mà mình đã may mắn gặp được một sư phụ người Nhật và cũng là người đã truyền nghề cho tiệm mì này làm ra những sợi mì đặc biệt nhất mà mình từng ăn. Các bạn có đoán được là mình đã thử hết bao nhiêu loại udon ở đây không? Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên đường Phan Xích Long, hướng từ phía ngoài Phan Đăng Lưu rẽ vào. Mình đi cho tới khi gặp đường Hoa Phượng thì quẹo phải các bạn nha. Lúc này thì mình chỉ cần đi thẳng thêm chừng 100m nữa thôi, bỏ qua ngã tư thứ nhất, đi tới ngã tư thứ hai là sẽ thấy ngay một tổ hợp nhà hàng cà phê giữa Bus và Ume, thương hiệu omakase mà mình đã từng review cách đây vài tháng. Và hôm nay thì họ đã mở thêm một phân hiệu mới dành riêng cho mì udon, có tên là Ikemen, nằm ở tầng trệt phía mặt tiền Hoa Phượng của tòa nhà. Ikemen theo như mình tìm hiểu là được đặt theo tên của một tiệm mì cũng khá nổi tiếng ở Osaka. Không gian bên trong thì cũng nhỏ thôi các bạn, rất là khiêm tốn luôn, chỉ có khoảng 20 chỗ ngồi thôi. Và phong cách thiết kế là được mô phỏng tương tự như là các tiệm mì Nhật truyền thống, nhưng ở đây thì họ có pha thêm một chút nét hiện đại với dàn ghế nệm, trần cao và dãy đèn vàng được bố trí đồng nhất xuyên suốt quán ăn, nên diện tích mặc dù hơi nhỏ nhưng khi bước vào mình không có cảm giác bị gò bó, rối mắt bởi các vật dụng nội thất ở đây, đa phần là theo xu hướng phẳng, tinh gọn nhưng vẫn rất đầy đủ và tiện nghi. Một điểm thú vị nữa ở Ikemen là mình hoàn toàn có thể quan sát được quy trình làm ra một tô mì như thế nào thông qua dàn bếp mở và khu vực ủ, cán và cắt bột cũng được nhà hàng thể hiện ở ngay phía trước mặt tiền. Một chút nữa sau khi gọi món thì mình sẽ quay trực tiếp cho các bạn xem. Còn đây là phần menu ha, cũng chỉ có vài trang thôi, trong đó hết 60% đã là mì udon rồi, còn lại là các món phụ như cơm, hamburger, đồ chiên, tráng miệng và thức uống. Mình đếm sơ sơ là cũng phải hơn 20 loại udon và giá trung bình cho một tô mì ở đây sẽ vào khoảng 150.000. Nhìn chung là cũng tương đương với một phần mì ramen mà mình thường ăn ở các nhà hàng Nhật. Và nếu đây là lần đầu tiên mà các bạn ăn udon thì có thể bắt đầu trước với những hương vị phổ biến như là udon bò trứng hay ăn kèm với tempura. Còn nếu muốn trải nghiệm mới lạ hơn thì có udon carbonara, udon wagyu A5, cà ri hay thậm chí là udon tôm hùm, mình thấy nhà hàng cũng có bán luôn. Ăn chuyên mà. Còn cái này là đậu đỏ udon á, tại vì có thầy người Nhật về á, nên là thầy đang làm món này cho ai ăn. Đối với một tiệm mì tươi, thời gian chờ món có thể lâu hơn bình thường và tại Ikemen mình sẽ được nhà hàng phục vụ thêm các món chờ. Cái này thì nó sẽ không có cố định nha. Mỗi lần mình tới trải nghiệm thì đều có những món ăn khác nhau. Như lần đầu là mình được thử món udon chiên, ăn nó giống như snack thôi các bạn. Đây là những sợi mì udon còn dư của ngày hôm trước, nhà hàng sẽ không bán tiếp mà đem đi chiên làm món ăn chơi. Còn dĩa này là cá mòi Nhật rim, đây cũng là một nguyên liệu đặc biệt mà họ dùng để nấu nước dashi. Phần cá khô sau khi lấy hết chất ngọt thì phần thịt sẽ được đem rim mè, ăn nó mặn mặn khá giống với cá cơm bên mình. Và dĩa này là đậu đỏ udon, một loại bánh được đích thân sư phụ từ Osaka qua đây làm. Mình không chắc là nó có được đưa vào thường xuyên không, nhưng đây thực sự là một món bánh ngon. Với nền đậu đỏ là được họ nén chặt, bên ngoài thì có độ phản chiếu như được tráng gương và bên trong khi cắn vào, các bạn sẽ cảm nhận được cái độ mềm thơm từ đậu đỏ kết hợp với những sợi udon dẻo ngọt, y như là mình đang ăn một loại mứt vậy, rất hay. Và người biến tấu ra món bánh này không ai khác chính là sư phụ Kimura, người trực tiếp truyền nghề làm mì udon tươi cho Ikemen tại Việt Nam. Ở bên Nhật thì ông cũng có một cửa hàng riêng có tên là Ikemen Tomikura, khá là nổi tiếng và thường nằm trong danh sách những tiệm mì udon tuyển chọn ở khu vực miền Tây. Và theo như nhà hàng chia sẻ thì hôm nay ông qua đây là để hỗ trợ nhà hàng kiểm tra lại chất lượng sợi mì, hay chính xác hơn là toàn bộ quy trình, làm sao để cho ra được những sợi mì udon đúng chất bản địa nhất, từ khâu chọn bột, nhồi ủ, chất lượng nguồn nước, thao tác và chia sẻ thêm một số món ăn độc quyền từ tiệm mì gốc. Ông sẽ không can thiệp trực tiếp các bạn nha, theo kiểu chỉ việc chứ không có cầm tay, và mọi quy trình đều được thực hiện bởi các đầu bếp của Ikemen. Trước mắt các bạn đang thấy là sếp Tân đang nhồi lại khối bột đã được chuẩn bị từ đầu ngày. Mỗi khi có khách order thì mới bắt đầu cán và cắt. Công đoạn này mất khoảng 6 phút. Cộng với việc nấu ra một tô mì hoàn chỉnh có thể mất từ 14 cho tới 17 phút tùy vào lưu lượng khách cụ thể. Lúc này thì mình mới hiểu tại sao là họ chỉ có 20 ghế ngồi thôi. Vì với một công đoạn chi ly như thế này, muốn bán nhiều hơn cũng rất khó.
Mì sau khi được cắt xong sẽ tiếp tục được áo thêm một lớp bột khô. Công đoạn này ngoài việc giúp cho những sợi mì được định hình và chống dính, thì đây cũng chính là thời điểm mà đầu bếp sẽ dùng tay lượt bột và cảm nhận phẩm chất của từng sợi mì trước khi đem đi nấu. Và tới công đoạn nấu thì mình lại biết thêm một kiến thức mới là nước dùng để luộc mì cũng phải là một loại nước tinh khiết, không mùi, không clo. Nói chung là còn một số tiêu chí nữa, nhưng do kiến thức của mình vẫn còn rất hạn chế. Nhà hàng có chia sẻ nhưng lúc đó rất tiếc, không hiểu và cũng không nhớ hết được các bạn. Cái nào mình hiểu thì mình mới dám chia sẻ thôi. Nói chung là nước sạch ha, được họ đầu tư một hệ thống lọc nước riêng và có thể uống được trực tiếp tại vòi. Chất nước tại đây thì mình thấy nhẹ, không vị và đúng là không có mùi clo. Còn bây giờ thì ăn thôi. Trưa nay thì do là mình đi 3 người nên số lượng món thử cũng được đa dạng hơn mọi khi, với 4 loại udon khác nhau, bao gồm udon bò trứng, udon tempura với phần mì khô là được đựng trong một cái thố gỗ trông rất là hoài cổ. Món thứ ba là udon bò wagyu A5 và món thứ tư là udon cà ri hầm gân bò. Bên cạnh đó thì mình còn được nhà hàng đề xuất thêm một số món phụ khác như là hamburger ăn chung với cơm trắng, canh nấm và cuối cùng là một phần sashimi mực ống sốt ponzu. Mà còn có da cà chiên nữa, dùng để lai rai. Và ở lần trải nghiệm thứ hai thì mình tới để thử thêm udon carbonara. Tổng cộng sau cả 2 lần ăn thì mình đã thử hết 5 loại udon, 3 món phụ và một món ăn bí mật. Một chút nữa ở cuối clip mình sẽ bật mí sau. Các bạn cứ thưởng thức từ từ cùng với mình ha. Đầu tiên thì mình sẽ thử trước phần udon khô, hay có tên gọi chính xác là kamaage udon, ăn chung với tempura và mì sẽ được chấm chung với một loại nước tương pha với dashi có tên là siêu. Khi ăn thì mình sẽ cho vào chén nước chấm này một chút hành boro, mè, gừng theo định lượng tùy thích. Nhưng theo kinh nghiệm của mình thì các bạn chỉ nên cho gừng vào nếu thực sự cần thiết và cũng đừng cho hết hành boro. Ăn mì tới đâu thì mình cho tới đó để chừa chỗ cho hương thơm của nước tương và mè rang nó thể hiện cùng. Đây là một kiểu ăn rất là đặc biệt mà chắc có lẽ ở Sài Gòn chỉ có một vài nơi bán thôi. Nhưng ở đây thì còn đặc biệt hơn là mì udon họ sẽ ăn theo kiểu nguội chứ không hẳn là được ngâm trong nước nóng. Tuy nhiên khi chấm với chén siêu thì mình thấy ăn nguội có lẽ là một ý đồ để nhà hàng thể hiện được cái thế mạnh từ bột mì tươi. Nếu đây là những sợi mì ăn liền, chắc chắn là sẽ không thể ăn nguội kiểu này được vì nó rất hăng. Trong khi đó tại Ikemen, dù ăn không hay chấm với siêu, sợi mì khi nhai vẫn tỏa ra một cái hương thơm lúa mì thuần túy. Độ đàn hồi khi đưa vào miệng nó sẽ có một lực bật nhẹ ở phần bờ môi, sau đó mới là độ mềm, dẻo và đọng lại là hương thơm từ hành boro, nước tương và hậu vị thanh ngọt của dashi. Ăn không là đã thấy cuốn rồi. Chưa kể là dĩa tempura đi kèm với định lượng và hình thức chỉnh chu đã tạo cho mình cảm giác đây là một món hời. Thành phần trong một set sẽ bao gồm một con tôm chiên, một trứng lòng đào cắt đôi, một cuộn chả cá và các loại rau củ tổng hợp. Tất cả đều được chiên vàng đều. Trong đó phần tôm chiên là mình đánh giá cao nhất bởi chất bột ở đây họ làm không phải kiểu giòn rụm mà nó chỉ giòn xốp ở phần bột xù, bẻ không bị gãy đôi, cắn không bị cấn miệng, chấm cũng không động ván dầu và con tôm bên trong khi cắn nó vẫn giữ được độ ngọt, ẩm và thể hiện được sự tươi mới thông qua chất thịt sáng trong. Mình đã từng khen cách chiên tempura tại chi nhánh Ume quận 2 và hôm nay với một phân hiệu mới, họ vẫn cho mình thấy rằng bên cạnh thế mạnh về nguyên liệu thì kỹ thuật chiên ở cả hai chi nhánh cũng rất đồng đều. Không chỉ là tôm ở trứng lòng đào hay nhánh tầng ô, tất cả đều cho mình thấy trình độ canh nhiệt, khuấy bột, áo bột, thời gian chiên đều được thực hiện rất là chuẩn chỉnh. Chuyển sang các món ăn tiếp theo là udon wagyu A5 và udon bò trứng thì mình sẽ đánh giá cùng lúc vì đây là hai món ăn có chung một nền, chỉ khác là ở mức giá và nguyên liệu thôi. Với phần wagyu A5 thì mình sẽ có khoảng 4 lát thịt bò, hành boro bào và một loại topping nữa mình nghĩ là thịt bằm. Do là gu cá nhân mình chỉ thích ăn wagyu nướng thôi nên món này mình chỉ đánh giá ở phần nguyên liệu là thịt bò thơm, được nhà hàng làm chín một mặt mà còn lại vẫn giữ được màu hồng sáng rất tươi, cắn vào vẫn có độ mềm tan, hơi nịnh miệng một chút và khi ăn với udon cũng có độ mềm mướt, nịnh miệng tương tự. Nên xét về tính đa dạng trong hương vị và khẩu cảm thì mình đánh giá món udon bò trứng cao hơn. Ở cả hai lần mình tới Ikemen thì đều gọi món này, thậm chí ăn lần 2 còn ngon hơn lần 1 do là ở lần này trứng đã được đánh bông hơn, kết hợp với những miếng thịt bò tuy là loại thường thôi nhưng có độ dai mềm cân đối, được nêm riêng và xào riêng nên vị mặn ngọt đến từ thịt bò nó đã giúp cho món ăn trở nên nhấn nhá và đa vị hơn rất nhiều. Một điểm nữa là hành boro trong tô mì cũng được nướng riêng nên khi các bạn ăn chung với nước dùng dashi, ngoài vị ngọt thanh nó còn tỏa ra một cái hương thơm nồng nàn khá là dễ chịu. Ở món ăn thứ tư là udon cà ri hầm gân bò. Món này thì mình thấy nhà hàng nêm theo kiểu an toàn, sợi mì vẫn là điểm mạnh, bám sốt tốt. Định lượng cà ri cũng vừa phải, không quá nồng mùi cà ri mà cộng hưởng với đó là hương thơm từ rong biển, boro bào và chất ngọt béo mềm sẽ đến từ cà rốt nấu nhừ, thịt bò có gân và lòng đỏ trứng gà. Món này nhìn chung là dễ ăn, dành cho những ai muốn biết cà ri Nhật là như thế nào nhưng sợ ăn không quen thì có thể thử trước ở đây. Và udon carbonara, món ăn cuối cùng trong thực đơn udon mà mình đã thử tại Ikemen, đã cho mình thêm một trải nghiệm hài lòng gần như là tuyệt đối.
Chỉ với 4 thành phần cơ bản là mì, thịt muối, kem phô mai và lòng đỏ trứng gà được nhập trực tiếp từ Nhật Bản đã giúp cho món ăn có một màu cam sáng vô cùng óng ánh và hấp dẫn. Độ béo là rất nhẹ, sợi mì cũng rất nhẹ và đây là cách mà mình thưởng thức những sợi mì tuyệt vời này. Đầu tiên thì mình sẽ hút nhẹ sợi mì, nó rất mướt nên các bạn không cần phải dùng sức đâu. Ở bên dưới thì mình sẽ dùng đũa để lược bớt những phần phô mai dư và cứ thế là mình đã thưởng thức được trọn vẹn một dải mì vừa mềm mại mà còn vừa thơm béo vị trứng với phô mai. Sau đó thì mình sẽ dằn lại bằng một miếng thịt muối, có vị mặn hơi sâu các bạn nha. Nên phần thịt này mình nghĩ là chúng ta chỉ nên ăn chung hoặc là ăn sau khi gắp đũa mì đầu tiên. Với lại phần sốt phô mai ở đây, theo mình thì nhà hàng cho hơi nhiều, sẽ có người thích, sẽ có người không, nhưng bản thân mình thì mình thích lượng sốt này ít hơn 20%. Và cũng chính nhờ vào món carbonara đã khiến mình quay trở lại lần 2, rồi dẫn dắt mình gặp được sư phụ Kimura. Được ông cũng như nhà hàng mời thử một món ăn cực kỳ đặc biệt mà ông gọi là udon sashimi. Đây là một loại udon có tới 2 cách ăn, mặn và ngọt. Theo như hướng dẫn từ phía nhà hàng thì món này nếu mà chấm với mật đường đen và bột đậu nành thì nó sẽ cho ra một món tráng miệng. Còn khi mà mình chấm với suzu lạnh hoặc là sốt ponzu thì nó sẽ cho ra một món ăn nhẹ dùng để kích thích vị giác. Bề mặt phải nói là rất trơn nha các bạn. Đũa gỗ cũng hơi bị khó bám và ở những miếng đầu tiên thì mình sẽ thử trước với nước chấm suzu lạnh. Hương vị tổng thể thì mình thấy là tương đồng với món kamage udon, cảm giác ăn là mướt và mát hơn, nhưng nói chung là chưa được sắc nét lắm. Còn ở cách ăn thứ hai thì mình sẽ quết với mật đường đen, rồi sau đó là chấm với bột đậu nành. Đối với cách ăn này thì mình đánh giá nó cao hơn. Bột đậu nành ở Ikemen có hương thơm trung thực và kéo dài hơn một số nơi mà mình đã từng ăn. Mật đường đen thì cũng không quá ngọt, kết hợp với miếng udon dẻo mướt và mát lạnh, ăn phải nói là rất thư thái. Mình đã chia sẻ điều này với cô là em gái của sư phụ Kimura, dường như là cô cũng có chung quan điểm với mình. Và ở cách ăn thứ ba thì mình sẽ chấm với sốt ponzu, bột ớt và củ cải mài. Đây mới là cách ăn mà mình cho là phù hợp với vai trò khởi đầu. Lúc này thì tính dẻo mát và tiết diện lớn của lá udon nó đã giúp phần sốt được dàn trải đều hơn và giữ lại một phần bột ớt ở bên trên, nên càng nhai cái vị chua nồng nó càng tiết ra mạnh hơn, kèm với một luồng hơi mát dẫn từ vành lưỡi tỏa ra hai bên má, hốc mũi và kết thúc là vị chua nhẹ đọng lại ở phần đầu lưỡi. Cảm giác này đã khiến cho mình muốn cầm lại cuốn menu và ăn thêm một tô mì nóng và nó là rất vi diệu luôn. Hôm nay quả thật là một ngày may mắn đối với mình. Vào cuối bữa ăn thì cô chú còn hẹn mình nếu có dịp đi Osaka thì hãy ghé Ikemen. Kèm theo đó là một tấm danh thiếp đậm chất origami nói về quá trình hình thành, ý nghĩa tên gọi và bản đồ chỉ dẫn đường tới tiệm mì. Cứ mỗi một góc vuông như thế này là một thông tin, mình có thể xem nhanh mà không cần mở hết tờ giấy, phải công nhận là họ làm rất tinh tế. Ở hai món ăn phụ còn lại thì mình chỉ chia sẻ nhanh thôi, là sashimi mực ống sốt ponzu và một cái hamburger ăn kèm với cơm và canh nấm. Nếu các bạn không ngại các món sashimi thì con mực này là được họ trữ sống ha, chế biến tươi luôn, và bên dưới là một lớp ponzu, rong biển, gừng, hành, hình như là còn có củ nén nữa, và họ nêm nếm theo kiểu chua nhẹ, chỉ thơm và hơi nồng thôi chứ nó không phải kiểu chua cay xé lưỡi. Mực cũng không có mùi tanh luôn, nó vẫn giữ được độ ngọt và độ giòn dẻo khá tốt. Còn hamburger thì được làm từ thịt bò wagyu, bên trên là một lát phô mai cheddar và bên trong là họ có nhồi thêm với hạnh nhân, nên khi ăn ngoài độ mềm mọng của thịt bò, chúng ta còn có thêm độ giòn ngọt từ hạnh nhân. Ăn với một phần nước sốt cũng có vị ngọt là chủ đạo, nên món này mình nghĩ là sẽ được rất nhiều trẻ em yêu thích. Và khi ăn thì mình nhớ ăn chung với cơm dẻo và canh nấm ha, thì cái vị mặn ngọt lúc này nó mới được cân bằng lại, hài hòa hơn. Và kết lại, Ikemen là một tiệm mì udon mà theo mình là rất đáng để thử ở Sài Gòn. Đặc biệt là đối với những ai yêu thích hương vị mì udon. Mình tới nhà hàng này vì sự hiếu kỳ, muốn tìm tòi cái mới nhưng lại bị cuốn hút bởi chính chất lượng thực sự trong các món ăn. Họ không chỉ có những sợi mì tươi mà bên cạnh đó là phẩm chất nguyên liệu, kỹ thuật chuyên môn cũng được thừa hưởng từ đội ngũ đầu bếp tại Ume. Điểm hạn chế duy nhất chắc có lẽ là chỗ ngồi, chỉ có 20 chỗ thôi và thời gian chờ đợi cũng có thể lâu hơn một vài nơi khác, nhưng nhìn chung là vẫn ở mức chấp nhận được cho một tô mì ngon. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.